Mẹ Jack J97 lên tiếng bảo vệ con đính chính thời điểm Thiên An quen Jack còn quen nhiều người khác. An tìm hiểu cũng khá nhiều người chứ không phải chỉ tìm hiểu một mình Tuấn. Thì có một lần Tuấn hỏi với tôi: mẹ ơi, con có đọc một cái tin nhắn như thế này, là tin nhắn của An, mẹ An nhắn cho An. Thì Tuấn có đọc được và Tuấn hỏi là sao mẹ An hơi kỳ, con là con trai của mẹ mà chưa bao giờ mẹ kêu con làm những điều giống như mẹ An kêu An làm. Và tôi xin đọc cái câu tin nhắn đó như thế này, là mẹ An viết cho An là: con về đi, về ăn cơm đi với Hoa U Đàm, bạn ấy đã chờ con từ hôm qua đến nay rồi. Thì với tôi á, là một người phụ nữ cũng đã từng trải, tôi rất là suy nghĩ, tại vì nếu tất cả chúng ta, các bạn nam hay nữ gì không biết có đồng cảm với tôi không,